Chào các bạn, hôm nay siêu thị máy TG.com sẽ mổ cái sản phẩm máy cắt mỏ gà 9DQ4 hàng chính hãng, hàng tem đỏ, máy vuông để cho các bạn xem chi tiết bên trong của máy. Đây mình sẽ tháo cái phần vỏ máy. Đây là model 9DQ4 này. Đây là các cái thông số của máy này, hàng chính hãng. Nhiệt độ cắt 700.000 độ này. Công suất 250W, điện áp 220V này. Số lưỡi dao, số cỡ mỏ là 3 cỡ mỏ và cái số nhiệt độ cắt là từ 0 đến 6. Thời gian trễ là từ 0 đến 4 giây. Đây là phần máy bên trong. Thì cấu tạo của cái phần máy bên trong có cái hàng cắt mỏ gà chính hãng. Thì đây sẽ là phần motor. Tiếp theo là phần máy biến áp, phần biến áp và các cái sợi dây là sợi dây đồng 100%. Motor là 100% dây đồng nhé. Đây là thiết kế máy bên trong rất là gọn này. Nhà sản xuất đã làm rất là gọn. Các cái bản mạch, main mạch đều là hàng chính hãng. Mình sẽ bật thử cho các bạn xem. Đây là phần cánh quạt nhé. Bật máy là phần công tắc hoạt động của nó. Thứ nhất các bạn bật nguồn này. Các bạn bật nhiệt. Thường để nhiệt từ 2 đến 3. Và các bạn để cái phần độ trễ dây tùy theo cái mức độ mà nhanh hay chậm. Các bạn tăng cái độ trễ lên thì cái lưỡi nó sẽ lên xuống, nó sẽ chậm đi. Và các bạn cho về không thì là độ trễ bằng 0 giây thì nó sẽ lên xuống liên tục. Đây là nguyên lý hoạt động của nó bên trong này. Thì phần biến áp kia nó sẽ sinh ra nhiệt ở phần lưỡi dao, làm đỏ nóng lưỡi dao lên để cho bạn cắt. Phần motor nó sẽ điều khiển cái phần trục quay để nâng hạ. Tất cả các cái chi tiết hoạt động rất là trơn tru và thành một khối. Để phân biệt hàng chính hãng và cái hàng nhái trên thị trường thì các bạn chú ý thứ nhất là về máy hàng chính hãng là hàng vỏ xanh. Hàng vỏ xanh và hàng này là hàng hình hộp chữ nhật. Tem là tem đỏ, 9DQ4 tem đỏ. Còn hàng nhái là cái hàng bát. Và hàng tem xanh và tem trắng là hàng nhái loại 2. Thì các bạn mua hàng vui lòng liên hệ theo số điện thoại 0989 425 982 hoặc là trực tiếp truy cập vào website siêu thị máy TG.com. Bên mình giao hàng toàn quốc, các bạn nhận hàng và thanh toán tiền ngay tại nhà. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào.